Em suy nghĩ cho mình, được chưa? Sau khi thông tư tưởng rồi chúng ta mới có thể tiếp tục học được, đúng không? Chúng ta tiếp tục vào bài học. Bài học nha, phải có được ý thức học thì các em mới học được, đúng không? Ý thức và có quyết tâm, nỗ lực, kiên trì. Thầy chỉ là người hướng dẫn, nếu các em không tự giác học thì cái kiến thức nắm được nó coi như trôi sạch, mất công. Vậy thì trước khi muốn học được, các em phải tự giác, đặt mục tiêu, kế hoạch, có động lực. Thầy luôn luôn nhắc nhở cái điều đó. Tự học là chính, thầy chỉ là người dẫn dắt. Trước khi học bài mới các em phải đọc kỹ bài nha. Muốn rực rỡ thì phải học. Bài hôm nay, nội dung của bài chúng ta tập trung vào tổng và hiệu nha. Bạn Thắm phải xem lại những cái bài mà thầy gửi trên nhóm, có link đấy, nếu cần thì thầy gửi lại link, hỏi không biết. Không được trao đổi nữa, tập trung. Cái bài nó có dài hay không không quan trọng. Nào các em chú ý đây nhá, cấm nhắn tin nữa, thầy không yêu cầu không được nhắn tin nữa. Mỗi một bài các em chỉ cần nắm cho thầy cái mục tiêu này này. Bất kể là bài nào dài ngắn gì không cần biết, nhưng đạt được cái mục tiêu này thôi, tập trung. Còn những cái nội dung dài dòng kiến thức này để đi đến cái kết quả thôi, nên là phần nào hiểu được, vận dụng. Nếu đạt được cái mục tiêu này là coi như các em học tốt bài rồi. Tổng và hiệu hai lập phương, mô tả các hàng thức tổng, hiệu hay lập phương, vận dụng hai hàng đẳng thức này để rút gọn biểu thức. Đấy. Nhá. Tập trung học, không nhắn nữa nhá. Phần 1 là tổng, hai lập phương, và phần 2 là hiệu hai lập phương. Các em dở sách ra, luyện tập vận dụng và phần bài tập ra chia làm 3 phần đi nhé. Nếu các em đã học tốt những cái phần trước rồi thì đến phần này sẽ nắm được nhanh. Kể cả bạn Thắm có không hiểu bài thì cũng chẳng sao đâu, có video xem lại mà, đúng không? Thì em sẽ xem lại cho thầy. Thầy sẽ đi rất nhanh thì coi như các em đã hiểu bài. Còn nếu như chưa hiểu chưa hiểu thì các em sẽ xem lại toàn bộ nhá, tại vì là thời gian có hạn thôi, không thể đi mất thời gian được. Thầy sẽ đi nhanh về tổng hiệu của hai biểu thức. Trước tiên là tổng trước này, tổng hai biểu thức, các em ghi lên bài và tổng hai biểu thức nhé. Tổng hai biểu thức bài 8 này. Hoạt động 1, với hai số A và B bất kỳ, phép tính A cộng B nhân với A bình cộng 2AB cộng B bình. Hãy tính nha. Ở đây ta chú ý, ở đây công thức, nhắc lại công thức là lập hiệu bình phương của một hiệu nhé. Cứ làm nhiều bài tập sẽ nhớ, các em không cần phải nhớ công thức mà chủ yếu 3 công thức đầu thôi. 2AB cộng với B bình. Ở đây các em so sánh cái vế khai triển của hàng đẳng thức với cái biểu thức trong ngoặc này, nó khác nhau ở số gì đây? Số 2. 2 nhân số 2 thiếu số 2. Nó khác với bình phương hiệu. Bình phương của một hiệu, bình phương của một hiệu với hiệu hai bình phương. Đây là hiệu hai bình phương nhé. Và bình phương của một hiệu khác nhau, hiệu hai bình phương. Còn bình phương của một hiệu sẽ thực hiện. Đi này là nhân hai đa thức thôi. Cái thực hiện nhân nếu không biết như bạn Thắm hay là bạn
nắm được thì cứ nhân cụ thể vào, nhân hai đa thức, ta nhân lần lượt các hạng tử, phải xem lại bạn Thắm nhá. Hôm nay chưa hiểu thì cũng không sao, việc xem lại các bài thầy đã gửi lên nhóm và xem lại. Nhân lần lượt các hạng tử của biểu thức thứ nhất, đa thức thứ nhất với các hạng tử của đa thức thứ hai này. Không, nhân này nha. Nhân lần lượt ở đây. Nhân B với nhân A với A bình là A mũ 3 này. Nhân A với A bình B là nhân A với A bình nhá. Thì là A mũ không biết mũ là A mũ 1 nhân A mũ 2 cộng A mũ 3. A nhân với âm AB nhá, âm AB thì các em chú ý âm AB nó có dấu chấm âm. Đây chúng ta hiểu không viết hệ số, ta hiểu hệ số là 1, còn không viết hệ số là hiểu số là âm 1, ta lấy 1 nhân với âm 1. Thế A nhân B thì bằng trừ A bình B. Đây, trừ A bình B. Tương tự lấy A nhân với B bình thì là AB bình, không? Rồi lấy B nhân A bình thì là AB bình. Lấy B nhân với âm AB là B, cái số nhân với số âm này thầy sẽ giải thích lại cho các em dễ hiểu. Ở đây các hệ số ta nhân các hệ số, nhân đơn thức với đơn thức, nhân hệ số với nhau. Chúng ta hiểu đây hệ số là không viết hệ số mà không có dấu trừ, ta hiểu hệ số là 1. Nếu có dấu trừ ta hiểu hệ số là âm 1. Ta nhân các hạng tử cùng biến với nhau. Âm 1 nhân 1 là âm 1 AB bình. B1 1 nhân 1 là B bình đúng không? Số 1 không viết nữa, AB bình như vậy được. B nhân với âm AB thì là âm AB bình. Còn B nhân với B bình, đúng không? Nhân hai lũy thừa cùng cơ số là B mũ 3. B mũ 3 như vậy nhân được, chúng ta nhân được như vậy. Kết quả ta đi nhanh. Cái phần nhân đa thức này thầy sẽ nói qua thôi vì các em đã được học rồi, không nhớ xem lại các bài trước và tự nhân lại xem lại. Và kết quả so sánh người ta đều bài A mũ 3 cộng B mũ 3 hay ta gọi là hai lập phương, tổng hai lập phương, tổng hai lập phương. Và cái tích này sẽ thấy là bằng nhau, tổng hai lập phương bằng nhau. Từ đó chúng ta có đi đến cái hàng đẳng thức tổng hai lập phương. Ở đây tổng hai lập phương. Tổng hai lập phương. A với AB là hai biểu thức. Lập phương biểu thức A cộng với lập phương biểu thức B bằng tổng A và B cộng với A bình trừ AB cộng B bình. Chúng ta thấy cái này người ta gọi là bình phương thiếu. Bình phương thiếu nha. Tại sao là gọi bình phương thiếu? Chúng ta nhắc lại hàng đẳng thức thứ bình phương của một hiệu bằng bình phương biểu thức thứ nhất cộng 2 lần tích biểu thức thứ nhất với biểu thức thứ hai cộng bình phương biểu thức thứ hai. Như vậy chúng ta thấy là bình phương thì có số 2 nhưng ở đây nó thiếu số 2 nên ta gọi là bình phương thiếu của hiệu. Của một hiệu. Bình phương thiếu của hiệu nhé. Để dễ nhớ ta lấy tổng và bình phương thiếu của hiệu. Được rồi, không cần nhớ công thức đâu. Chúng ta áp dụng để nhớ này. Em quan sát công thức ví dụ nhé. Chúng ta có yêu cầu ví dụ 1 sách giáo khoa trang 37 này, viết các đa thức sau dưới dạng tích này. Chúng ta A có x lập phương cộng 8. Ở đây chúng ta chưa thấy có dạng tổng lập phương của tổng, tức là phải xuất hiện hai biểu thức dưới dạng lũy thừa mũ 3. Nhưng ở đây ta nhận thấy này, số 8 này có thể viết thành hai lập phương, quá quen thuộc rồi. Đến đây các em thấy ngay xuất hiện là dạng hàng đẳng thức chưa? Nó có hai biểu thức đều là lập phương. Như vậy ở đây xác định được A lập phương chính là x mũ 3
B lập phương là 2, 3 và A ở đây sẽ là x, còn B sẽ tương ứng với 2 suy ra ở đây. Suy ra ở đây nhá. Suy ra ở đây. Bỏ dấu đi theo thì nó bỏ mũ đi nó chính là A. A mũ 3 thì bỏ dấu đi là A. B lập phương thì bỏ lập phương mũ đi gọi là B. Như vậy ở đây chúng ta đã có đủ điều kiện lắp công thức vào, chúng ta sẽ có ý A, chúng ta được A lập phương bằng A lập phương x lập phương cộng 2 lập phương. Như vậy rõ ràng đây là tổng 2 lập phương. Tổng hai cái lập phương với A xác định chúng ta có A cộng 2 đúng không? A xác định được A là bao nhiêu và B bằng bao nhiêu cho thầy nhá. Xác định được A lập phương và B lập phương, từ đó đi xác định A, xác định B, rồi chúng ta lắp vào công thức x bình tức là A bình trừ AB, vậy 2x cộng B bình tức là 2 bình. Từ đây chúng ta có x cộng 2 x bình trừ 2x cộng 4, được chưa? Cộng 4. Như vậy đây có cộng 4 cộng 4. Đó là áp dụng hàng đẳng thức để thực hiện. Đối với B tương tự chúng ta cũng làm tương tự. Chúng ta xác định ta biến đổi thêm một bước để xuất hiện được lập phương. Chúng ta có 2 mũ 3, 8 là 2 mũ 3. Và ở đây chúng ta nhắc lại x mũ m nhân y mũ m bằng tích 2 lũy thừa bằng lũy thừa của một tích. Đây có. Như vậy được 2x tất cả lập phương cộng y lập phương. Bạn Thắm có không hiểu thì không sao nhá, xem đi xem lại các bài trước rồi mới hiểu, không sao, vẫn còn học mà nhá. Cố gắng cứ quan sát là được rồi. Thế đây nó cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ phần này các em sẽ quan sát, thầy sẽ không viết lại nữa. Thắm phát rồi thì thôi vậy nhá. Kim Chi, Khánh Chi không thấy đâu, Kim Chi đây rồi. Cái phần này thầy nhanh nhá, nếu các em không hiểu thì thầy mới giảng. Còn nếu các em đã hiểu rồi thì thôi các em quan sát và tự viết vào vở. Tất nhiên là phải làm đi làm lại, đúng không? Cách biến đổi. Như vậy chúng ta thấy cái chỗ này còn lăn tăn gì không các em? Em nào cần thầy giải thích kỹ hơn không? Thái dạng áp dụng tổng hai lập phương này. Chúng ta biến đổi để xuất hiện các cái hạng tử đưa về cái dạng lũy thừa mũ 3. Lũy thừa mũ 3. Hai hạng tử này đều là lũy thừa bậc 3. Thì ở đây nó đúng với công thức. Với A là biểu thức, đây là biểu thức, đây là biểu thức. B là bao nhiêu xác định A lập phương, B lập phương và AB. Từ đó áp dụng vào bằng A cộng B. A bình ở đây. Chú ý một chút đối với những hạng tử mà nó có nhiều hơn một thừa số. Các em chú ý, ví dụ ở đây 2A, ở đây A lập phương là 2x tất cả lập phương, thì A chính là 2x đúng không? B lập phương là y mũ 3 thì B sẽ là y, bỏ dấu đi sẽ là B. Thì ở đây chúng ta có đến đây là A lập phương. A lập phương thì A là 2x thì chúng ta phải đóng mở ngoặc là 2x rồi trừ AB, trừ A nào B cộng với B lập phương là y bình phương. 2x tất cả bình phương là 4 bình phương, được chưa? Thầy sẽ đi nhanh. Với các em học được thì thầy chắc là phần này các em nhìn lần này số nhanh là có thể làm được rồi. Khai triển. Ở đây phân tích qua một chút. 27 chính là bằng 3 mũ 3, 3327. Như vậy ta viết thành 3 mũ 3 nhân x mũ 3 và 3x tất cả lập phương. Từ đó chúng ta khai triển 1 thì chúng ta viết thành 1 lập phương. Đúng không? Biến đổi để đưa về dạng lập phương của một tổng, chúng ta khai triển. Thì ở đây A lập phương, đây là A lập phương, B lập phương. Trong đó A là 3x và B bằng 1, đúng không? A lập phương sẽ là
3x tất cả bình lập phương, xin lỗi, b lập phương sẽ là 1, có đúng không các em? Đấy nhá. Thì ở đây chú ý đóng mở ngoặc các cái biểu thức này. A tất cả bình phương, a cộng b, a cộng b, a bình, a tất cả đóng ngoặc này, trừ a b, b bình. Ở đây ta thấy là cái biểu thức để nhớ nó có a cộng tổng hai lập phương, để nhớ nó là tổng hai biểu thức rồi cộng với bình phương thiếu của tổng, là thiếu số 2 đi của cái biểu thức là a bình, a trừ b tất cả bình. Đấy, thầy sẽ đi rất nhanh thôi. Bởi vì những cái công thức này nó cũng từ những công thức đã nắm được công thức trước thì công thức này nó dễ thôi. Và quan trọng nhất ta áp dụng là những công thức để ôn học sinh giỏi thì dùng 3 công thức đầu, còn để thi giữa kỳ cuối kỳ thì cả những công thức này. Ví dụ 2 chúng ta rút gọn biểu thức này, rút gọn. Ở đây là biến đổi chiều ngược lại. Nếu chúng ta biến đổi có dạng a cộng b nhân a bình trừ ab cộng b bình thì chúng ta viết được là a bình cộng b bình. Đấy, ở đây. Thế thì chúng ta sẽ biến đổi như sau, ia. Bây giờ xác định này. Ở đây, làm sao biết được có thể viết được thành a bình cộng b bình, a lập phương cộng b lập phương hay không? Lập phương cộng b lập phương hay không? Thì ở đây ta xác định biến đổi một chút như thế nào để nhìn ở đây và đưa về dạng chiều ngược lại nhá. Đưa về thế này. Thì phải xác định a và b thôi. Xác định a và b. Để xác định như thế nào đây? Nếu các em nhân vào ấy thì nó cũng sẽ được thôi. Đấy là một cách, nhưng mà chúng ta sẽ không dùng cách đấy. Bây giờ dùng cách nào để nó dễ đây? Tôi nhìn vào đây. Nếu có a bình, b bình, có a bình trừ ab cộng b bình. Thế bây ta xác định ở đây, nếu a, xác định xem có a là x không? Có x cộng y bình. Chỗ này nào có a, b là 3, đúng không? Thì a bình sẽ là gì? A bình sẽ là x bình, b bình sẽ là 3 bình bằng 9, và trừ ab sẽ bằng gì? Trừ ab nào lắp vào trừ 3x bình, có đúng không? Như vậy nó thấy là nếu như ta viết ở đây nào, a bình đi, các em hãy viết a bình đi. A bình là x bình này, trừ ab đây này, trừ ab chính là trừ 3x cộng b bình, b bình chính bằng gì? 9. Nó có phải chính bằng cái này không? Có chính bằng cái này không? Thế đây a cộng b đúng không? A cộng b chính bằng a cộng 3. Như vậy nó chính là hàng đẳng thức chưa các em? Như vậy có dạng a cộng b cộng a bình chưa? A cộng b với a này, a bình cỡ trừ ab cộng b bình chưa? Vậy bằng a cộng bình, a lập phương cộng b lập phương. Như vậy với a đây, a lập phương bao nhiêu? X, a là x, vậy a lập phương là 3 lập phương. B là gì? B là 3 cộng 3 lập phương chính bằng 27, đúng không? Như vậy ý a chúng ta sẽ viết được thành x mũ 3 cộng 27. Đó. Tương tự cách làm đối với ý b nhé. Cách làm đối với ý b. Chưa, còn trừ đi x mũ 3 nữa. Như vậy ý 3 trừ đi x mũ 3. Thế nên ta đây thấy đây là hai hạng tử đồng dạng và có hệ số là đối nhau, đây là 1 và âm 1. Chúng ta sẽ cộng trừ hệ số đúng không? Giữ nguyên phần biến công x mũ 3 cộng với 27. Chúng ta thấy đây là 0 cộng x mũ 3 cộng với 27. Như vậy là đây bằng 0 cộng 27 là bằng 0. Kết quả, xin lỗi, bằng 27. 27 này IA. Tương tự cách làm như trên, nên thầy cũng sẽ không giảng kỹ. Em quan sát, có thể ghi vào nhé. Cho các em 2 phút để ghi.
Cho các em 2 phút, các em ghi vào. Ở đây biến đổi chiều ngược lại đối với B. Đây A chính là bằng 3x, B A bình là 3x tất cả bình, như vậy bằng 9x bình. B bình chính bằng y bình, còn trừ AB chính bằng trừ 3x nhân y trừ 3xy trừ 3xy. Ta xác định được A và B ở đâu. Để xác định được A và B thì các em chỉ cần xác định ở cái biểu thức thứ nhất cộng, cứ cho đây là A, cho đây là B đi. Thế rồi các em tính A bình đi, tính B bình đi, rồi tính trừ AB đi, xem nó có bằng cái vế bên này không. Nếu nó bằng, ta viết được thành biểu thức là đây, A bình, A lập phương, ta sẽ viết được thành A lập phương trừ B lập phương 27 lập phương là cộng, xin lỗi, cộng nha. Đầu tiên thầy nhắc lại cái biểu thức thứ nhất có hai hạng tử ấy, chúng ta cứ cho, cứ giả sử làm giá nháp, cứ cho là A này là một biểu thức, B là biểu thức này, rồi tính A bình, tính B bình đi, tính trừ AB bình. Sau đó nếu tính được A bình tính bằng trừ AB bình cộng y bình mà nó đúng bằng cái hạng tử này, trong biểu thức này, thì chúng ta viết được thành biểu thức này với A và B đã xác định. Như thế thôi nha, chúng ta chuyển tiếp. Nào, để đỡ nhanh mất thời gian, chúng ta chuyển tiếp. Như vậy luyện tập chúng ta có thể làm luyện tập nhanh. Chúng ta và thầy sẽ cùng làm, các em sẽ không nhìn lên bảng, viết đầu bài, nhìn vào sách, các em sẽ thử làm, chứ đừng lười, đừng không làm. Các em sẽ làm xem ai làm nhanh hơn, chúng ta sẽ cùng nhau xem ai làm nhanh hơn nhá. Các em hãy làm đi, phải thực hành làm nhá. Viết dạng tích 3 cộng 3 lập phương x cộng x bình trừ điểm, để A là x này, B là y 3 này, 3x cộng B lập phương là 9. Như vậy viết khai triển đơn giản. Các em làm xong chưa nhỉ? Tính y B. Y B. Thế đây xét xem theo các em nó có dạng hàng đẳng thức, có thể áp dụng hàng đẳng thức trên này không. Vậy chúng ta sẽ cùng biến thử xem có dạng hàng đẳng thức không. Nếu không có thì các em nhân vào rồi rút gọn bình thường. Nếu chẳng may nó không phải hàng thức nào cũng phải. Ta đang học cái bài này nên tất nhiên nó là hàng thức rồi. Nhưng mà nếu như một bài cụ thể trong bài làm khác, làm sao chúng ta biết được nó có phải hàng đẳng thức không? Nên chúng ta sẽ phải thử, thầy nhắc lại mẹo. Chúng ta sẽ xét cái biểu thức đầu. Ta cho đầu A là x, ta giả sử ra nháp nha. B là 2y đi. Rồi ta tính A bình nên bằng bao nhiêu? A bình sẽ là x bình. Tính B bình sẽ là B bình là bao nhiêu nào? B bình là 2 y chứ, 2y tất cả bình. Như vậy nó bằng 4y bình. Trừ xy là trừ AB sẽ bằng bao nhiêu nhỉ? Trừ x nhân 2y là bằng
trừ 2xy trừ 2y. Như vậy ghép các cái này vào thì nó có phải bằng a bình trừ ab cộng b bình thì nó có phải bằng cái này không? A bình đây, a bình này, b bình này, trừ ab này, phải tính là cái này không? Như vậy rõ ràng ghép lại nó chính là hằng thức rồi. Như vậy nó sẽ viết được thành thì nào a đâu, bây giờ viết thành gì? A đây, b đây, chúng ta sẽ viết thành bằng a lập phương trừ cộng với 2y tất cả lập phương, hay là bằng x lập phương 3 lập phương cộng với 8y mũ 3 lập phương. Từ đây thì chúng ta có 3 cộng 8y lập phương trừ đi x. Ở chỗ này chúng ta viết thành lập phương cộng 8y lập phương này bằng đóng mở ngoặc, đặt dấu trừ vì bỏ ngoặc ra và đổi dấu vì trong ngoặc, triệt tiêu. Ồ, cái này sẽ bằng 0, được không? Kết quả là 0. Mình thấy đi nhanh thôi nhá, bởi vì tập trung vào 3 cái hàng thức đầu tôi thấy thôi. Cái này phải nâng cao, luyện dùng nhiều. Như vậy kết quả bằng 0. Được chưa? Tiếp tục đi nhanh. Chúng ta chuyển sang hiệu hai lập phương nhé, các em chú ý quan sát. Với hai biểu thức sau a và b, a trừ b thì bằng a cộng với âm b. Cái này để học nhiều quá rồi. Lập tích a cộng a lập phương cộng và trừ đi a trừ b tất cả lập phương. Rồi tính. Nào, chúng ta sẽ tính tương tự như vậy, đúng không? Kết quả nào, chúng ta có a lập phương cộng với b lập phương thì bằng a cộng b, a bình cộng trừ ab cộng b bình. Thời gian thì ghi hơi mất thời gian đó. Trừ này, cộng này, nhớ dấu nhé, cộng. Thế bây giờ vận dụng đây coi như là a lập phương, đây cả đây là b lập phương, trong đó b là âm b, a là ta viết được a lập phương trừ âm b lập phương, đây là a lập phương, xin lỗi bạn nhầm rồi. Công thức a cộng b theo công thức này, a lập phương cộng b lập phương, a cộng b này, a bình trừ ab trừ a âm b. Đây không phải âm b là âm b cộng với âm b tất cả bình. Như vậy đây sẽ bằng a cộng b nhá, a bình âm với âm thì thành gì? Âm 1 này, nhân âm 1 không? Tương b và âm b tất cả bình thì vẫn là âm b bình. Xin lỗi, đây là trừ b, với b là âm mà, âm b trừ b. Đấy, như vậy kết quả được từ đây. Với cái phần tập công thức này thì đơn giản thôi, không cần nhớ, không cần nhớ nhiều. Đây, cái đủ. Các em có thể xem theo cách biến đổi nha. Không nhớ, tóm lại là nhớ công thức. Như vậy a lập phương trừ b lập phương sẽ bằng a bình a trừ b nhân a bình cộng ab cộng b bình. Vậy ta có lập phương và tổng, nhớ đi lại đây đi. Cái việc khác với lập phương của một hiệu nha. Lập phương tổng hai lập phương. Đây là hiệu hai lập phương, tổng hai lập phương.
Các em so sánh để có sự khác biệt, để thấy được nó khác nhau. Tổng và hiệu nhé. Tổng thì là A cộng B là tổng cộng B, trừ AB cộng bình phương thiếu của hiệu. Còn hiệu hai lập phương lại bằng hiệu hai biểu thức A và B cộng với bình phương thiếu của tổng, tức là A cộng B tất cả lập phương cộng A bình bằng A bình cộng 2AB cộng B bình. Nha, cái này nó thiếu đi số 2 so với cái bình phương của một tổng. Bình phương của một tổng có số 2 với số AB nên nó thiếu. Với bình phương cộng với bình phương thiếu của tổng. Hiệu hai lập phương là hiệu hai biểu thức A và B cộng với bình phương thiếu của tổng. Còn lập tổng hai lập phương thì là tổng hai biểu thức A và B cộng nhân với bình phương thiếu của hiệu. Vậy các em so sánh khác nhau. Hiệu thì trừ, tổng thì cộng này. Cộng vẫn cộng AB, hiệu trừ. Đấy, nhá. Chỗ này cộng thì chỗ này lại trừ, chỗ này trừ, chỗ này lại cộng hết. Đấy nhá. Không cần nhớ công thức đâu. Làm nhiều nó sẽ nhớ. Nhưng mà nhớ mẹo là tổng A và B, AB thì là tổng A và B cộng bình phương thiếu của hiệu. Hiệu hai lập phương bằng hiệu A và B cộng với bình phương thiếu của tổng. Đấy, nhớ như thế. Chúng ta sẽ đi vào ví dụ. Bây giờ nãy tổng và bây giờ hiệu. Ở đây dễ dàng biến đổi ý A, viết trừ 3 lập phương. Còn cái chỗ này chúng ta cũng biến đổi thành 2x tất cả lập phương trừ y lập phương. Ta đi nhanh và kết quả như sau. Phần này thầy sẽ đi nhanh vì nó đơn giản giống như các bài trước thôi. Để đỡ mất thời gian thì chương trình có nên đi thầy đi chậm quá các em sẽ bị nản, chán nản đấy chứ. Nếu các em thấy yêu cầu mà nó yêu cầu thầy giảng chậm hơn thì thầy sẽ giảng chậm hơn. Nếu không thì thầy cứ đi nhanh như thế nhé. Thầy còn thấy là thầy cảm giác như các em hơi chậm với các em đấy hay là như nào. Từ kết quả áp dụng này, A trừ B đúng không? Trong đó này, ở đây xác định cho thầy A lập phương và A lập phương thì là bằng x, x lập phương. B lập phương chính bằng 1 lập phương, từ đây suy ra A sẽ là x, xác định cho thầy A và B nhé, B là 1. Dưới này thì A lập phương chính là bằng 2x tất cả lập phương. Còn B lập phương chính bằng y lập phương. B ở đây bỏ dấu mũ, số mũ đi là y. Còn A ở đây chính bằng 2x. Không? Xác định cho thầy rõ không? Cái chỗ này hiểu không? Hiểu không? Như vậy ở đây, đây là A này, A trừ B này. Còn A bình chính là x bình đấy. Trừ cộng AB. Ở đây B chính là 1 nên là chúng ta có thể bỏ 1 đi. AB cộng B bình. B bình là bằng 1 đúng không? B bình là bằng 1, bình vẫn bằng 1 đúng không? Tương tự với đây cũng thế. Chỗ này coi như thầy coi như các em hiểu nhá. Nếu không hiểu thì thầy sẽ giảng lại. Các bạn mạnh dạn không được giấu dốt nhá. Này giảng nhanh một chút. Câu hỏi làm nhanh. Các em làm nhanh vào cho thầy. Thầy cho các em 2 phút để làm. Thầy bấm giờ 2 phút ý. Thì bạn nào làm xong ấy thì sẽ bạn nào làm xong thì nói cho thầy biết nhá. Kết quả, đọc kết quả cho thầy nhá. Ok là rồi. Hẹn giờ
quay màn hình đó. Rồi bạn nào có kết quả rồi đọc cho thầy kết quả đi. Bạn Hân có kết quả chưa? Đọc đi. Kết quả bao nhiêu? Thầy, Đọc cho thầy. Đọc. thầy 64x trừ 3 nhân 64x bình cộng 64x nhân 3 cộng 3x cộng 3 bình phương. 64 đâu? Bây giờ viết 64 x mũ 3 trừ 27 bằng gì? Bây giờ Bằng 64x mũ 3 trừ 3 lập phương. 3 lập phương, 64 chính là 4 mũ 3 đúng không? Trừ 3 lập phương có đúng không? Ở đây là 3 lập phương có đúng không? Vì 4 mũ 3 là 64 mà đúng không? Em không biến đổi ra lập phương này à? Bây giờ mới làm lập phương này, cái lúc này ở đây chỉ có x lập phương, còn số 6 này không có lập phương, về không giống cái công thức này. Ta phải biến đổi về đây là tích 64 nhân x mũ 3. Như vậy cùng mũ 3 hết thì phải 4x tất cả lập phương, bởi vì 64 bằng 4 nhân 4 nhân 4 bằng 4 mũ 3. Có đúng không? Như vậy ở đây sẽ bằng gì tiếp em? Đọc nốt cho thầy là bằng kết quả cuối cùng. Nào, áp dụng ở đây. A lập phương trừ B lập phương. Nào, đọc đi. 4x trừ 3 nhân 4x mũ 2 cộng 4x tất cả mũ 2 nhá. Cộng với AB là 4x nhân gì? Nhân 3. Cộng với B bình là 3 bình. Vậy kết quả ở đây bằng bao nhiêu em? 4x này trừ 3 này. 4x tất cả bình bằng bao nhiêu? 4x tất cả bình 4 bình nhân x bình, đúng không? X nhân y tất cả mũ m, đúng không? Thì bằng x mũ m nhân y mũ n. Lũy thừa của một tích bằng tích các lũy thừa x nhân 4 4 nhân x tất cả bình phương bằng 4. Là 16x mũ bình. Như vậy đây bằng 16x bình cộng với gì? 12x cộng với 9, đúng không? Được rồi, cảm ơn em. Chưa? Vậy kết quả nó sẽ là bằng 16x bình cộng 12x cộng 9 nhá. Ở đây chỗ này các em chú ý là phải biến đổi cái số 64 này để biến đổi thành lũy thừa mũ 3. Nhưng vậy 64 này phải biến đổi thành một lũy thừa mũ 3 để với x này 64 này. X mũ 3 phải bằng 4 mũ 3 nhân x mũ 3. Rồi ở đây chúng ta x mũ m nhân y mũ m, cái này ở lớp 7 học rồi mà đúng không? X nhân y các lũy thừa giống nhau. M nhân y m bằng 4. Đấy, như vậy nó có a ở đây chính a lập phương chính bằng 4x tất cả lập phương. Từ đó suy ra a sẽ là 4x, bỏ dấu đi nó chính là a nhé. B thì là 3, b lập phương sẽ là 3 lập phương, vậy thì suy ra b sẽ là bỏ dấu là 3. Rồi ta lắp công thức vào a trừ b nào. A ta tìm được a rồi, tìm được b rồi, ta lắp vào đây a, lấy a trừ b là 4. Rồi a bình cộng ab trừ b bình thôi. B bình là 3 bình bằng 9, đúng không? Em hãy xác định là a cộng b bằng bao nhiêu? A cộng b là 4 bình cộng 3 bằng 12. Đấy, được chưa? Tiếp tục này. Rồi, cứ đi nhanh phần này nhé. Tiếp tục chúng ta sẽ làm tương tự. Bây giờ áp dụng hiệu như trên thầy đã hướng dẫn. Bây giờ cái biểu thức này để yêu cầu người ta yêu cầu đi rút gọn. Có áp dụng được cái hằng đẳng thức hiệu hai bình phương
A và B hiệu xin lỗi, lập phương hiệu hai lập phương A và B này không, thì ở đây nó là vế ngược lại, tức là nếu có dạng A lập phương trừ B lập phương, các em có thể làm được rồi thì làm nháp nháp và đọc kết quả. A cộng B lập phương bình phương xin lỗi bằng A lập phương cộng trừ B lập phương. Đấy, như thế này. Thế bây giờ chúng ta sẽ xét hai cái đa thức này xem có cái dạng này không, có dạng hiệu hai biểu thức rồi lại bình phương hiệu. Bây giờ ta cho A là x đi, B là 3 đi, A trừ B. Vậy thì A bình hãy cho biết là bao nhiêu? A bình chính là x bình. B bình chính bằng gì? 3 bình bằng 9, đúng không? AB bằng bao nhiêu? AB, A là x, B là 3 là 3x. AB là 3x. Như vậy nếu như ta có A bình cộng AB cộng B bình lắp vào có phải đúng bằng A bình là bằng x bình? AB chính bằng 3x, B bình cũng bằng 9 không? Như vậy nó chính bằng cái này không? Bằng này không? Còn đây có AB đúng không? AB chính bằng gì đây? A cộng 3. Như vậy ở đây ý A chúng ta có thể viết được thành A, B. Vậy bằng A lập phương trừ B lập phương là bằng x lập phương trừ 27. Đây. Như vậy đây ta có thể viết được thành là x lập phương trừ 27 trừ x lập phương. Nhóm hai hạng tử đồng dạng này là cùng biến này với nhau trừ 27. Ở đây hệ số là 1, ở đây là âm 1. Như vậy chúng ta có bằng 0 x lập phương. Hai hệ số đối nhau tổng bằng 0 trừ 27. Chỗ nào không hiểu hỏi lại nha. Yêu cầu các em không hiểu các em hỏi lại cho thầy, không thì bây giảng đến đây mà không bảo không hiểu gì thì thầy phải giảng lại từ cái bài 1 đấy. Nhưng mà coi như là công cốc, không giảng tiếp được đâu. Các em mạnh dạn nói cho thầy biết nếu đã hiểu hay chưa hiểu. Chưa hiểu là bình thường thôi, kiến thức nhiều để kịp ôn. Còn học toán 9 là chuyển sang hình học, một bài nữa chuyển sang hình học. Một bài phân tích là thử quan trọng, phân tích đa thức thành nhân tử, bài sau các em xem và học cách phân tích. Tương tự đối với B chúng ta cũng làm tương tự này. Phải nhắc lại cách làm này, ta nhìn phía bên này, ta xét hai cái biểu thức này, ta cứ tạm thời giả sử x bằng 2, B bằng y đi. Bây giờ ta tính A bình chính bằng 2x tất cả bình nha. Nhiều em sẽ rất thiếu cái đóng mở ngoặc bình phương này. Mỗi 2x bình là sai này, như bằng 2x nhân x. Ở đây công thức thầy đã nói rồi nha, bình phương của cả tích này. Như vậy đây là x bình phương và 2 bình phương và 4x bình. B bình sẽ làm AB chứ. AB sẽ làm bao nhiêu? A đây, B đây, 2xy, đúng không? Nhân đây, AB đây. B bình sẽ là gì? Y bình. Như vậy A bình cộng AB cộng B bình bằng gì? 4x bình cộng 2xy cộng với y bình. Nó có phải đây không? Chính là cái này không? Cộng 4x bình cộng 2b cộng b bình. Như vậy ý B này chúng ta có thể viết được thành A trừ B. Như vậy A bình A trừ B. Như vậy viết được thành lập phương của một tổng. Ta sẽ bằng x bình, viết lại một bữa 2x tất cả bình A bình cộng 2x nhân y cộng y bình cộng y mũ 3 cộng trừ 7x mũ 3. Ở đây chính bằng cả cái này là bằng 2x tất cả lập phương B A lập phương trừ đi B lập phương cộng y lập phương trừ 7x mũ 3.
là 2x lập phương. Chú ý 2x tất cả lập phương nhá. Ở đây thầy nhắc rồi, là 2 mũ 3 nhân x mũ 3 bằng 8x mũ 3. Như vậy ở đây là 8, đây là 8 thôi. X lập phương trừ y lập phương cộng y lập phương trừ 7x mũ 3. Nhóm hai hạng tử đồng dạng này vào với nhau thì chúng ta có, bây giờ